Bài Lamento Bachata gồm 32 bước đếm, 4 câu, 4 hướng. Các bước đi như sau. Bắt đầu bằng chân phải. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Câu 2, chân phải đi ngang. 2, chân phải chéo về, chân trái chéo xuống. 2, 3, 4 là gõ. 5, 6 là chân phải bước sang bên trái, đồng thời xoay ra mặt sau. 6, 7 là chân trái lùi về đằng sau. 7, 8. Như vậy là câu 2 là xoay 3/4 vòng này. Đi lại từ câu số 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Câu 2. 2, 2, 3, 4, 5, xoay, 6, 7, 8. Câu 3. Câu 3 là tiến. Tiến chân phải. 3, 2, 3, 4. Lùi chân trái. 5, 6, 7, 8. Đi lại từ câu số 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, xoay, 6, lùi, 7, gõ, 8. 3, 2, 3, gõ, 4, lùi, 5, 6, 7, gõ, 8. Câu 4. Câu 4 này, chân phải bước sang. 4, 2, 3, gõ, 4, 5, 6, 7, gõ, 8. Đi lại từ câu số 1 đến câu số 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Đi hướng thứ 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hướng thứ 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hướng thứ 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bài này có phần kết như sau. Sau khi đi hết 13 lượt thì sẽ có phần kết.
hai câu. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. Câu hai. Hai, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy là xoay 90 độ về hướng trái. Bảy, tám bước lên, chín là hết bài. Đi lại hai câu cuối. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám. Hai, hai, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín.